Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Visa Toàn cầu. Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh những ngôi chùa mà chúng ta thường thấy trong các tấm bưu thiếp hay như trong video clip vừa rồi đã gợi nhớ cho chúng ta về một đất nước Nhật Bản giàu truyền thống. Trong chương trình Visa Toàn cầu ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn một nét đẹp kiến trúc gắn liền với lịch sử và văn hóa Nhật Bản. Đó là tháp chùa bằng gỗ, một phần quan trọng và được tôn thờ trong Phật giáo Nhật Bản. Và để cùng trò chuyện về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay kiến trúc sư Lê Thành Vinh, Viện trưởng Viện Bảo tồn Di tích. Và vị khách mời thứ hai, tôi xin được trân trọng giới thiệu kiến trúc sư Nguyễn Giang. Xin được cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chương trình Visa Toàn cầu của chúng tôi ngày hôm nay. Và sau đây chúng ta sẽ cùng đến với những hình ảnh về đất nước Nhật Bản trong tiểu mục Hãy cùng quan tâm. Xin mời hai vị khách mời, chúng ta sẽ cùng xem. Ngôi đền thờ Phật Horuji này nằm ở quận Ikaruga thuộc tỉnh Nara. Nó được lập nên từ cách đây 1.400 năm. Những tòa nhà nằm bên trong khuôn viên của ngôi đền là những khối kiến trúc gỗ cổ nhất còn sót lại trên thế giới đến ngày nay. Kyoto từng là thủ đô của Nhật Bản suốt cả ngàn năm. Tại đây, giữa những đường ray tàu siêu tốc và những tòa nhà hiện đại là một tháp chùa cổ 5 tầng. Nó nằm trong khuôn viên của khu đền mang tên Toji. Với chiều cao 54,8 m, đây là tháp chùa gỗ cao nhất cả nước. Những tháp chùa 5 tầng có mặt trên khắp đất nước. Tháp chùa Rurikoji thuộc tỉnh Yamaguchi này đã được xây từ thế kỷ thứ 15. Phần mái của nó có những chóp uốn cong tuyệt đẹp, và mỗi tầng mái ở trên thì lại nhỏ hơn tầng mái bên dưới một chút, khiến tòa tháp thon thả và sang trọng hơn. Một nhân tố quan trọng khác góp phần tạo nên dáng vẻ yêu kiều của các tháp chùa này là hình dáng của những lớp mái. Trên mỗi tầng, các lớp mái hiên đều uốn cong lên phía trên. Kiểu uốn cong tinh tế này chỉ có thể được tạo ra từ những bàn tay khéo léo. Tháp chùa Muruji đã đứng vững trên vùng núi của tỉnh Nara, được bao bọc bởi rừng già suốt 1.200 năm qua. Vào tháng 9 năm 1998, tháp chùa đã bị hư hại nặng khi một cơn bão mạnh quét qua khu vực này. Bị phá hủy gần như một nửa phía tây của ngôi chùa. Một tuần sau đó, người ta bắt đầu tiến hành sửa chữa những hư hại. Họ dự định sẽ sửa chữa lại ngôi chùa từng chút một nhằm khôi phục lại vẻ đẹp nguyên bản của nó. Những tấm gỗ bị nứt được đưa ra sửa chữa và lắp lại một cách cẩn thận. Những phần gỗ mới cắt cũng được khéo léo đưa vào đúng vị trí. Họ cố gắng giữ nguyên được càng nhiều phần gỗ gốc trong tháp chùa càng tốt. Bằng cách này, tinh thần của những người thợ từ thế kỷ trước đã được lưu truyền tới nhóm thợ sửa chữa ngày nay. Đây là một trong số những thanh gỗ nguyên gốc. Phân tích cho thấy thanh gỗ này có chất lượng vô cùng cao. Những thanh gỗ nguyên gốc đã sống sót qua hàng thế kỷ, bất chấp gió tuyết. Do vậy, chúng ta cần phải làm hết sức để bảo tồn chúng. Chúng sẽ vẫn ở đây cho các thế hệ thợ tiếp theo đến để sửa chữa tiếp. Những tấm gỗ nguyên gốc này vô cùng quý báu. Chúng tôi muốn giữ gìn được càng nhiều càng tốt. Tôi nghĩ việc này là tối cần thiết. Rất nhiều ngôi chùa đã được xây dựng trên khắp Nhật Bản trong nhiều thời kỳ lịch sử khác nhau. Tuy vậy, chúng có những điểm tương đồng về lối thiết kế và xây dựng, tạo ra những diện mạo sang trọng. Ở Nhật Bản, những tháp chùa kiểu này vẫn luôn được tôn sùng vì khả năng chịu đựng động đất. Đó là lý do vì sao chúng đã trở thành những huyền thoại về sức mạnh ở Nhật Bản. Thưa quý vị, chúng ta vừa được chiêm ngưỡng những hình ảnh về những công trình kiến trúc đã tồn tại hàng thế kỷ tại một quốc gia thường xuyên có động đất ghé thăm. Kiến trúc tháp chùa 5 tầng đã theo Phật giáo du nhập vào Nhật Bản từ giữa thế kỷ thứ 6 là một phần quan trọng trong lịch sử lâu đời của Phật giáo Nhật Bản. Đây cũng là một tôn giáo đã du nhập vào Việt Nam từ khá sớm, từ khoảng giữa thế kỷ thứ 3 và là tôn giáo có ảnh hưởng sâu rộng nhất tại nước ta. Vậy thưa kiến trúc sư Lê Thành Vinh, để đánh giá về điểm tương đồng cũng như điểm khác biệt giữa kiến trúc truyền thống Phật giáo của Nhật Bản và Việt Nam thì ông có thể đưa ra những ý kiến như thế nào? Như chúng ta biết là Phật giáo nguyên thủy xuất phát từ Ấn Độ và Trung Hoa, sau đó lan truyền sang các nước Đông Á, trong đó có Nhật Bản và Việt Nam. Chính vì vậy cho nên là tất cả các cái công trình tôn giáo ở các cái nước châu Á nó có những cái sự tương đồng nhất định.
trong tổng thể các cái công trình kiến trúc về tôn giáo thì có các cái hạng mục tương đối giống nhau. Tất cả những cái kiến trúc được lập ra để đáp ứng những cái nhu cầu sử dụng của tôn giáo thì nó có những cái sự tương đồng nhất định. Cái kiến trúc đó thường là sử dụng các cái nguyên liệu bằng gỗ, cho nên là các cái công trình nó tạo nên nó cũng có những cái nét về quy mô, về những cái dáng dấp cơ bản cũng có những nét tương đồng nhau. Phật giáo Nguyên Thủy thì xuất phát ở cùng một cái nguồn gốc, nhưng mà khi sang đến từng nước thì trong cái quá trình du nhập, các cái quá trình tiếp biến và chuyển hóa thì nó lại có những yếu tố bản địa. Ngoài ra thì công trình kiến trúc nó là một cái sản phẩm vật chất, đòi hỏi các cái điều kiện kỹ thuật và phải thích ứng với lại những cái điều kiện về vi khí hậu địa hình ở từng nước. Cho nên là cái kiến trúc của từng nước nó lại có những cái sắc thái riêng biệt. Nếu như chúng ta vừa xem trong cái video clip là những cái tháp gỗ của Nhật Bản có cái xu thế là vươn lên chiều cao, thì những cái kiến trúc Phật giáo Việt Nam thì lại có cái xu thế là lan tỏa, dàn ra theo chiều ngang. Hay là kiến trúc Phật giáo cần phải có những cái cấu trúc để làm sao nó tương thích với lại cái việc mà hay xảy ra động đất, chuyển dịch nhất định, để sau những cái cơn động đất đấy nó không bị hư hại nặng. Thì kiến trúc Việt Nam, các cái cách mà tổ chức về cấu trúc, về không gian thì làm sao nó lại phù hợp với lại cái khí hậu nhiệt đới của Việt Nam. Ở đó chúng ta mà vào cái công trình kiến trúc truyền thống, chúng ta thấy là nó tạo ra một cái không gian rất là phù hợp, có những cái thông thoáng nhất định, có những cái mà con người cảm thấy là có một cái cảm giác dễ chịu hơn để đến với những cái nghi lễ về tôn giáo. Chính vì thế nó tạo nên cái sự phong phú của cái nền kiến trúc truyền thống của tất cả các nước trong khu vực. Xin cảm ơn ông. Thưa kiến trúc sư Nguyễn Giang, như kiến trúc sư Lê Thành Vinh vừa mới chia sẻ, đó là các cái công trình kiến trúc Phật giáo tại Nhật Bản cũng như tại Việt Nam thì thường được làm từ gỗ. Tuy nhiên thì tôi muốn được hỏi anh là cái gỗ mà để xây dựng nên các công trình Phật giáo của Nhật Bản và Việt Nam thì nó có điểm gì khác biệt không ạ? Là ngoài những cái điểm chung là bằng cái nguyên vật liệu gỗ đó, thì khi mà ở những cái vùng nó khác nhau đó thì cái hình thức kiến trúc có thể cũng sẽ được làm khác nhau. Ví dụ các cái dạng kết cấu này, chùa Nhật đó thì cái mái là nó vẩy lên, thường là có xu hướng là vươn lên trên cao. Thì của mình thì thường là cái mái là nó xuống thì nó cũng sẽ khác. Ví dụ Nhật thì là sẽ dùng các cái đấu củng để mình đấu, mình chồng xếp lên nhau, nó vươn lên trên cao. Nhưng mình thì sẽ có cái hình thức khác là sẽ đưa xuống, ví dụ là cái bẩy. Bẩy nó liền với cái kẻ. Thì đó là những cái chi tiết mà khi mà vào thực tế thì nó sẽ khác với cái giữa cái kiến trúc của Việt Nam mình với cái kiến trúc của Nhật. Thưa kiến trúc sư Lê Thành Vinh, tôi được biết là cái quan điểm của người Nhật trong việc bảo tồn cũng như là duy tu các công trình đó là họ rất hạn chế thay đổi kết cấu cũng như là nguyên vật liệu, mà họ chỉ sửa chữa thôi. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về quan điểm này của người Nhật ạ? Trong cái quan điểm cơ bản về bảo tồn trùng tu ấy, thì cái điều rất quan trọng, gần như là đặt lên hàng đầu ấy, là làm sao bảo tồn tối đa tất cả những cái yếu tố gốc đã cấu thành di tích. Và cái điều đó thì ở tất cả các nước, kể cả Nhật Bản hay kể cả Việt Nam, đều tuân thủ những cái quan điểm chung như vậy. Tuy nhiên ấy, qua cái câu chuyện chúng ta vừa mới xem ấy, chúng ta thấy rằng là Nhật Bản là một trong những cái đất nước mà cái công tác bảo tồn trùng tu họ cũng làm hết sức là cẩn thận. Và đặc biệt là các cái chuyên gia Nhật Bản thì để thực hiện những việc này thì họ có những cái nghiên cứu rất là tỉ mỉ và thực hiện các cái công tác về làm hồ sơ rồi xây dựng các cái phương án rất là kỹ lưỡng và rất là cẩn trọng. Cái việc mà cố giữ lại một cách tối đa tất cả những cái cấu trúc cũ ấy, thì đấy là một cái việc làm chung. Đương nhiên là trong cái cách ứng xử với từng loại hình di tích khác nhau, nó cũng sẽ có những cái giải quyết riêng biệt. Kiến trúc Phật giáo bây giờ nó tồn tại không phải chỉ là để cho người ta ngắm nhìn, mà những kiến trúc đấy nó vẫn đang thực hiện cái chức năng vốn có của nó. Có nghĩa là nó vẫn là những cái cơ sở Phật giáo để những cái người mà theo những cái tôn giáo này đến hành lễ ở đó. Cho nên là ngoài cái việc mà chúng ta đảm bảo giữ gìn các yếu tố gốc thì làm sao nó lại phải phục vụ được cho những cái nhu cầu sinh hoạt, thì đòi hỏi những cái chuyên gia về trùng tu ấy đảm bảo được cả hai yếu tố đấy một cách nó nhuần nhuyễn nhất, nhưng mà cái tối ưu và cái vẫn được luôn luôn là đặt lên là điều quan trọng là giữ gìn những cái sản phẩm vật chất và những cái dấu tích của lịch sử để lại cho đến bây giờ. Cái mục tiêu giữ nguyên hiện trạng của công trình khi mà trùng tu thì là mục tiêu như ông vừa mới nói là của tất cả các quốc gia chứ không chỉ riêng gì Nhật Bản. Vậy thì tại Việt Nam chúng ta cũng thể đưa ra một ví dụ, một cái quá trình mà chúng ta đã trùng tu một công trình nào đó mà thể hiện được sự cố gắng để giữ nguyên hiện trạng của công trình được không ạ? Trước đây ở Việt Nam thì cái nguồn nguyên liệu gỗ là rất là dồi dào. Chính như vậy là tất cả các cái công trình
kiến trúc truyền thống thì hầu như được làm từ các cái cấu trúc gỗ, cũng rất là đáng tự hào. Tức là qua cả một thời gian dài thì Việt Nam mình hiện nay trong cái công tác bảo tồn trùng tu di tích gỗ đã đạt được những cái thành quả rất là đáng ghi nhận. Ngay từ những cái năm 80, khi mà những cái đoàn chuyên gia của Ba Lan sang Việt Nam và phối hợp với lại Bộ Văn hóa Việt Nam để tu sửa các cái di tích Chăm, di tích gạch đá có nét tương đồng với lại kiến trúc ở châu Âu. Các chuyên gia đã khẳng định một cái điều mà tôi rất là nhớ, tức là ở Việt Nam đã hình thành một cái trường phái trùng tu di tích gỗ rất là tốt. Điều đó ghi nhận rằng là cái việc trùng tu kiến trúc gỗ ở Việt Nam là cũng có những cái giá trị nhất định trong cái ngành trùng tu di tích trên thế giới. Và gần đây ấy, thì tôi rất muốn nhắc đến cái công trình bảo tồn tu bổ cái đình Chu Quyến. Tôi cũng đã trực tiếp đến cái công trình đình Chu Quyến đó, thì tôi thấy đó là một công trình về cái quan điểm và cái biện pháp trùng tu và cái kết quả đạt được đó, thì tôi thấy là tương đối mộng mực cho cái kiến trúc gỗ. Yếu tố mà những cái cấu kiện mà nó có thể gây mất an toàn hay là không bền vững đó, công trình nó vẫn đáp ứng được cái cuộc sống hiện tại đang duy trì và vẫn giữ được cái vẻ đẹp của di tích. Thưa kiến trúc sư Lê Thành Vinh, khi mà trùng tu các công trình kiến trúc tại Nhật Bản thì họ xác định rất rõ là bên cạnh yếu tố công nghệ, bên cạnh các cái phương pháp làm thì cái điều rất quan trọng đó là tay nghề của người thợ. Và thực tế thì cũng đã chứng minh là những người thợ bảo tồn di tích ở Nhật Bản thì gần như họ đã đạt đến mức độ của một người thợ lành nghề, một nghệ nhân. Vậy thì theo ông thì đối với điều kiện con người tại Việt Nam hiện nay thì chúng ta có thể đào tạo nên được những người thợ lành nghề như vậy hay không ạ? Ở Việt Nam thì thực ra những cái đội ngũ đấy cũng đã được hình thành từ rất lâu. Một cái đội ngũ những cái người thợ chuyên về những cái nghề mộc truyền thống ở các cái làng quê, họ xây dựng nên những cái công trình kiến trúc truyền thống. Và bây giờ để làm cái công tác trùng tu thì chúng ta cũng sẽ sử dụng chính cái đội ngũ đó để mà thực hiện những cái công tác kỹ thuật về bảo tồn trùng tu di tích. Ở đây thì
Tôi muốn nói một cái vấn đề lớn như thế này, tức là trong cái việc mà bảo tồn trùng tu di tích thì cái việc bảo tồn một cái nghề truyền thống để thực hiện các cái công việc về gỗ như vậy cũng quan trọng không kém. Và tôi nghĩ là những cái việc này thì cái giáo sư Nguyễn Giang có thể chia sẻ thêm với chúng ta. Về câu hỏi của Sơn đó, là ở Việt Nam đó thì là thợ mình là có thể làm được những cái việc đó không đó, thì tôi nghĩ là làm được, vì thực tế từ trước thì là mình cũng đã có những công trình đã làm rồi, chứ không phải giờ là cái công việc đó nó mới diễn ra. Theo tôi, nếu mà ở đây được đó thì phải giải quyết được bài toán là sống được với nghề, thậm chí nếu được thì có thể là còn có cái cơ hội mà làm giàu với nghề nữa. Bản thân ở những làng nghề đó họ cũng phải tự đổi mới những cái nghề truyền thống đó để nó đáp ứng được cái cuộc sống bây giờ. Thì tôi nghĩ là phải có những cái sự thay đổi đó ở trong cái làm nghề truyền thống đó, thì nó sẽ tạo ra cái công việc, mà có được cái công việc đó thì tôi nghĩ sẽ nuôi sống được người thợ, và họ sống được với nghề thì họ sẽ giữ được cái nghề đó bền vững hơn. Tôi muốn bổ sung thêm một ý về cái câu chuyện này. Cái việc kết hợp giữa cái nhu cầu cần những cái người thợ tay nghề cao để làm cái công tác trùng tu di tích, chúng ta sẽ đặt ra những cái yêu cầu là những người thợ có đủ tay nghề cao, kỹ năng cao như thế nào mới được thực hiện những cái công tác mà đòi hỏi những kỹ thuật đấy. Và như thế thì giữa cái nhu cầu đấy và cái lực lượng có thể đáp ứng được đấy nó sẽ không tràn lan như bây giờ. Và những cái người được chọn lọc đấy họ sẽ được hưởng những cái quyền lợi nhất định để họ thực hiện những cái công việc đòi hỏi cao như thế. Và chính cái công tác đó nó sẽ tạo ra cái điều kiện để xây dựng những cái cơ chế chính sách nuôi dưỡng những người thợ đấy một cách bền vững như anh Giang nói. Bởi vì nhu cầu có, cái nguồn gốc chúng ta có, cái nghề đấy nó đang được tiếp nối. Nếu mà chúng ta có một cái điều chỉnh, một cái cách quản lý, cách tổ chức tốt, tạo nên một cái cơ chế duy trì thì hoàn toàn chúng ta có thể làm được. Một mặt là bảo tồn được nghề, giữ được cái đội ngũ thợ, một mặt khác là nâng cao được cái chất lượng của cái công tác bảo tồn trùng tu di tích kiến trúc gỗ. Tôi nghĩ là với cái sự phát triển hiện đại ngày nay thì cái yếu tố truyền thống sẽ ngày càng được coi trọng hơn nữa, và người dân sẽ muốn là những cái công trình đã gắn liền với tuổi thơ của mình, gắn liền với lịch sử thì sẽ tồn tại mãi mãi để họ có thể tìm đến để sinh hoạt cùng với cộng đồng hay là sinh hoạt tín ngưỡng. Và tôi rất là hy vọng là trong tương lai thì cái công tác bảo tồn, duy tu, bảo dưỡng các cái công trình Phật giáo của Việt Nam sẽ ngày càng được phát triển và sẽ ngày càng đạt được những kết quả tốt đẹp hơn nữa. Một lần nữa thì xin được cảm ơn hai vị khách mời đã đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, các nhà nghiên cứu của Nhật Bản đã khẳng định kết cấu tháp chùa của Nhật Bản phản ánh một triết lý tương tự trong võ thuật. Đó là sự dẻo dai có thể đánh bại sức mạnh thể chất. Kết cấu của những ngôi chùa Nhật Bản thì có sự đàn hồi tốt đến nỗi mà có thể chịu đựng qua cả những cơn động đất. Cái kết quả này thì sẽ được phân tích một cách khoa học qua phóng sự sau đây. Mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi. Dữ liệu thu được từ các điểm cảm biến gắn vào mô hình tháp chùa đã được sử dụng để tạo ra sự mô phỏng trên máy tính. Kết quả cho thấy rằng các tầng không cùng nghiêng theo một hướng giống nhau. Một số tầng lắc về bên trái, trong khi một số khác lại lắc sang phải. Do toàn bộ tháp chùa lắc nhẹ như một diễn viên múa khi vặn người nên nó được giữ cân bằng. Nếu tất cả các tầng đều nghiêng về một phía, trọng tâm tòa tháp sẽ thay đổi và tòa tháp sẽ dễ dàng đổ sập. Nhưng vì mỗi tầng lại lay chuyển theo cách riêng, trọng tâm của tòa nhà không thể thay đổi dễ dàng. Điều này làm giảm đến mức tối đa nguy cơ sập tòa tháp.
Ngoài ra, nghiên cứu cũng làm sáng tỏ vai trò của những mộng gỗ phức tạp ở phía trên đỉnh các trụ gỗ và phía dưới mái hiên. Mỗi một mối nối được hợp thành từ 2 cấu phần nhỏ, cùng nhau chúng đỡ lấy trọng tải của tòa tháp. Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rằng khi sự rung lắc của động đất lan tới những mối nối này thì nó tạo ra ma sát. Chúng hấp thu và chuyển hóa năng lượng của trận động đất nóng lên trong khi thực hiện chức năng giảm xóc. Điều này diễn ra tại hơn 100 điểm trên tòa tháp, giúp nó tránh được việc sụp đổ. Nhờ những kỹ thuật xây dựng kín đáo này mà những tòa tháp của Nhật Bản có khả năng chống chọi với những trận động đất. Rất nhiều tòa nhà cao tầng ở các thành phố Nhật áp dụng công nghệ giảm chấn dựa trên các nguyên lý từng được sử dụng trong những tháp chùa truyền thống. Công nghệ kiến trúc có tuổi thọ cả hàng ngàn năm này vẫn tiếp tục tồn tại trong các kết cấu hiện đại này. Thưa quý vị và các bạn, các công trình tháp chùa của Nhật Bản đã tồn tại qua nhiều thế kỷ và thậm chí có những công trình đã tồn tại hàng ngàn năm. Sẽ thật kỳ lạ nếu chúng ta so sánh với những công trình hiện đại ngày nay khi mà chúng được xây dựng và rồi được phá rỡ, có khi chỉ trong vài chục năm. Và đó cũng là lý do mà tại sao các nhà kiến trúc Nhật Bản hiện nay khi mà xây dựng các tòa nhà cao tầng thì vẫn thường tham khảo cái cách xây dựng, cái kết cấu của những tháp chùa của thời xa xưa. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình Video toàn cầu ngày hôm nay của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.